At the break of dawn, as gentle sunlight began to stream through the window, little Lily, with her big, mischievous eyes, was already sitting comfortably on a soft yellow beanbag chair. But it seemed that even the vibrant world of cartoons couldn't hold back her adventurous spirit. She seemed to be dreaming of an adventure of her own. Delicate purple water lilies were gently blooming on the small pond, creating a truly peaceful scene. Lily stepped out into the family's lush green garden. Oh. Lily walked on the damp ground, her eyes constantly searching for new wonders. She moved slowly across the green lawn, seemingly sniffing and observing every plant and blade of grass. Suddenly, her little feet stopped. Lily's eyes widened in amazement. Huddled by the grass, trembling, was a tiny, fluffy, golden yellow creature, a little duckling. Lily's heart melted at the adorable sight. Huh? She gently knelt, extending a tiny hand to stroke its soft, downy feathers. The duckling timidly snuggled into her hand, letting out weak, endearing quacks. It was love at first sight. Đi đâu rồi? Sao cái remote này ở đây? TV đã mở. Lily carefully scooped the duckling into her arms, gazing at her new friend with all her affection. She even brought her nose close, giving its feathers a gentle lick, like a sweet, innocent greeting. Đây. Just then, Lily's dad, a kind and warm-hearted man, appeared. Ủa, làm gì Lily? Làm gì đó vậy? Dad. Đâu vì đâu đây? His eyes lit up with surprise and affection, seeing his little girl with her new friend. He gently took the duckling in his hands, his smile full of indulgence for his daughter's love for animals. Thở ngồi nhé. Nè, thơm miếng nè. Nè. Đúng rồi. Giỏi quá ha. Ở đâu Lily? Con thấy ở đâu đây? Ồ, nhỏ rồi hả? Chắc nó lạc mẹ rồi. Để ba cho nó xuống hồ nhé. Đi đi ba nào, đi. Together, they decided to take the duckling to the pond for a swim. Đi nào. Vào đây đi. Vào đây. Này. Ra xuống hồ nhá, để bơi nhá. Đây đi nè. Nè, này đi vai. Này. Này đi nè. Dad carefully placed the duckling in the clear water, and Lily excitedly followed suit, placing her duckling in the cool water as well. Watching the duckling splash and swim, Lily's face broke into a smile of pure happiness and delight. Oh. Đấy, đây này. Đấy, em uống nước kìa. Đấy, em giỏi quá.
Hình như vịt này bị lạc mẹ Ly ạ. Mình bế vào nhà cho nó ăn nhé Ly nhá. Được không? Cho nó ở nhà nó ăn nhá. Rồi đi nào, đi đây nào. Nào đi nào, đi về nào. Đi về tí để tìm mẹ nhá. Được chưa? Ở đây ướt lắm à. Rồi đi ra đi ra. Let's go Ly, let's go. After the joyful swim, Lily and her dad returned home. Vịt vào đây ha. Ừ. Đây, ngồi đây đi. Ngồi sofa đi, ngồi đây đi. Lily sat obediently on the beanbag chair, while her dad carefully placed the duckling in a small basket lined with a paper towel. Đi trong em nhé, để ba lấy đồ ăn nhé. Okay. Em ngon ha, để ba cho em ăn này. Này. Đây, cám này. Cám gà đấy. Đây, ăn thử nhá, ăn thử đây, ăn thử đây. Thử đi. Đấy. Nè, ăn đi, ăn đi. Nè, ăn đi. Đổ. Để bà cho em ăn nhé. Linh muốn thử hả? Đây này. Ăn đi này. Đúng rồi, em ăn đi kìa. Đi bảo em ăn đấy. Đây này. Đấy. Đúng rồi. Đó. Tập ăn đi chứ. Đây này. Đấy. Nè đi này. Đấy. Được. Em ăn hả? Để em đây ha. Đi đói bụng chưa? Ba làm đồ ăn cho đi nhá. Nha. Đi uống sữa không? Ba lấy sữa cho Ly uống nhá. Được không? Lấy sữa uống đi cho em ha. Píp. Này, píp này. Đây này, píp. Đi ngồi đi chơi nhá. Đi ngồi đi chơi đi vịt nhá. Ba. Nè, ngồi chơi vịt đi. Ba lấy đồ sữa ha. Lily watched intently, occasionally reaching out to gently stroke her little friend, feeling very much like a big sister. Ôi em ngủ hả? Đấy. Đây bà làm cái ở chỗ ấm cho em ngủ nha. Chưa? Đây. Đấy. Ui, em giỏi quá hả? Em ngủ này. Đây vào đây ngủ ha. Đây ngủ ha. Đây, thử miếng đi. Chỗ này là hả? Chỗ này là hả? Dad sprinkled tiny bits of food, and the duckling began to peck at it eagerly. Đúng rồi. Ăn xíu cho nó no nhá. Ăn xíu lên lại sức rồi lát về nhá. Đây. Giỏi quá. Afterward,
Dad went to the kitchen, a paradise of delicious treats, to prepare some fruit for his little princess. Làm thêm ít nước cam, cam thì ăn nhé, xong rồi ba vắt nước cam. Hôm nay mình có 2 loại cam nhé. Cam này là cam nước này ha. Còn cam này bắt này. Cam này mình ăn ha, chứ không phải để bắt nhé. Rồi. Đẹp không? Đẹp không? Đẹp quá ha. Rồi, chào bà tí ha. Gọt trước nhỉ. Để lấy cái gọt ha. Thứ ba muốn nước tí không? Đây. Nước xí cho vui không? Đây, con bỏ kia đi. Bỏ đây này. Xuống đây này. Bỏ đây này. He skillfully peeled an orange and cut it into small, bite-sized pieces. Lily sat nearby, her eyes glued to her dad's hands, waiting eagerly. Cái này rất ngon ha, biết Ly thích không nhỉ? Để Ly thử ha. Ngó đấy. Thử xem thế nào nha. Quá. Nhìn hấp dẫn quá ha. When her dad fed her the first sweet slice, the juicy flavor made her close her eyes in bliss. Ngon quá. Ngon đúng không Ly? Ngon phải không? Tuyệt vời nhỉ. Bà biết là Ly không thích ăn cái này đúng không? Cái viền trắng này, cái viền trắng là Ly không thích này. Ngon lắm thấy chưa? Mình cán hết nhé, ngon ha. Đây, và cách này Ly một ít cái này thì ăn thử ha. Nếu không thích thì bà lấy cái cam ha. Hơi chua Ly nhỉ? Hơi chua hả? Được. Quá, ngon quá. Ngon quá. Đúng rồi. Rồi, đây, bỏ vào đây, bỏ vào cái bỏ bát này. Đây. Đúng rồi. Ngon không? Được. Quá. Đúng rồi, ngon quá. Ngon quá ha. Đúng rồi, cái bã qua nè. Không thích ăn cái bã hả? Đúng rồi, bỏ vào đây thôi. Đây, cái này. Này bỏ đây ha. Đây, biết là đi hay lựa ha. Này hơi chua tí nhỉ? Hơi chua tí ha. Cái đấy rồi. Lấy cái ba đi, cái kia. Ui, chua quá hả? Chua quá hả? Đỡ nhảy cái cao mà chua quá ha. Ui ôi, chua quá. Cao nó hơi chua. Hơi chua ha Ly ha. Chua hả? Bỏ đây không bỏ. Rồi vậy thôi nhé. Để bà làm cho Ly một ly nước ha. Có đây một ly đây. Bỏ đây không? Đúng rồi. Ui ôi, chua quá ha. Wow. Uống thì dễ hơn ăn đấy. But that wasn't all. Dad then used a yellow juicer to squeeze the fresh, ripe oranges. Lily curiously watched every golden drop of juice fall. Rồi, thử nhé. Ngon đấy. Ok, rồi, tí. Tí nha. When he was done, he carefully poured the juice into a glass. Đấy. Để đây ông hút nha. Ngồi chờ ba tí vào đây hút rồi nha. Ngồi chờ ba tí ha. Đâu nhỉ?
Đây ha, bà con uống hút nè, con cầm đây đi. He then picked Lily up in one arm, holding the glass of orange juice in the other, and they both went outside to enjoy the fresh air. Đây, con này. In the yard, Dad sat Lily on a small wooden swing. He gave her the glass of orange juice with a straw, and Lily began to happily sip her delicious drink. Ngon nào. Hơi nhiều nhỉ. Cố gắng uống hết nha. Ngon quá ha. As Lily sat on the swing, a flock of cute yellow ducklings wandered over on the grass. Dad took some food and sprinkled it on a large banana leaf for them. Đi cầm đấy. The ducklings quickly gathered around, chirping and pecking at the food, while Lily watched them from her swing. Sao? Đi ăn đi chứ? Nè, ăn đi nè. Ở đây. Ở đây đi nè. Afterward, Lily went closer and delightfully touched her soft, feathery friends. Ở đây, đây ha. Nằm để đây ha. Đấy. Chơi đi ha. Okay. Đi bơi không? Đi bơi tí nhỉ? Đi bơi tí nào. Đi Lia, mang vào đây Lia. Mang vịt qua đây. Mang vịt qua đây nào. Ở đây nào. Kìa, đi ra đây đi, qua đây. Đấy, thấy chưa? Kìa, thấy chưa? Đừng xuống đâu. Lên đây, đúng rồi. Ngồi đây thôi ha. Ướt đấy, cái này ướt đấy kìa. Đi đi em. On another beautiful sunny day, Dad took Lily for a ride on his motorbike. Looking like a quirky little adventurer in her small yellow helmet and sunglasses, Lily sat securely in the front basket.
they arrived at an outdoor cafe. Dad carefully took off Lily's helmet and sunglasses. Đi nào. Đi vào đây nhé. And sat her on a chair at a table. Đi gọi uống gì kêu nha. Cô ơi, cho con menu cô. Cho cháu một cacao lạnh. Ra được không Ly? Được không? Đấy được không? Trả tí uống sữa nha. Được chưa? Có thêm trà tí ha. Đấy, trà tí bà mang ra ha. A plate of freshly sliced fruit was brought to the table. Lily skillfully used a small fork to eat each piece, and her dad also lovingly fed her some. Ăn đi. Ăn xong uống sữa nhá. Được chưa? Ăn xong đi chơi nhá. Ăn xong đi chơi nhá. Ăn xong rồi đi chơi, chưa? Tí ra đi chơi. Thấy không? Đúng rồi. Đúng rồi. Ngon ha. Sao? Đây này, còn miếng đây này, ăn nhanh cái miếng đây này. Ăn xong rồi để sữa uống nha. Đi ngồi đi. Ăn đây nè. Đây hả? Có bỏ đây không? Sao bỏ đây? Chẳng sao đâu. Đóng đi. A moment later, a warm glass of pristine white milk was brought to the table. Nè, nóng rồi, thấy chưa nè? Thấy không? Thấy không? Thấy nóng không? Nóng đấy, nóng đấy. Nóng ấy. Nóng không? Thấy chưa? Nè. Dad stirred it with a spoon, then put a straw in it, and helped Lily hold the glass to drink. Được không? Để bà cầm nhé, để bà cầm nhé. Lily held the glass with her two tiny hands and drank the sweet milk happily. Đấy, ngồi đi con. Ngon quá ha. Đã quá ha. Đã quá ha. Được không? Hôm
nay Ly khỏe mọi người ạ. Bây giờ Ly uống xong mình cho Ly đi chơi nhá. Ra ngoài đi chơi ha. Dắt đi dạo nhá. Được không? Ngả quá ha. Này, cầm đây này. Đúng rồi. Sâu ruột đúng rồi. Đúng rồi. Hết luôn. Hết luôn. Hết luôn. Cố lên nào, hết luôn. Rồi, hết rồi. Chà. Chà. After she finished, Dad carefully wiped the lingering drops of milk from her cute lips and small hands with a tissue. Đây. Rồi. Con thêm táo không? Ăn thêm táo không? Không ăn nữa hả? Không ăn bỏ đây. Không ăn. Thôi ha. Để uống nước nha. Đây, thử miếng cho ngon không? Dạ. Ngon mà. Thôi hả? Rồi, thôi ha. Rồi, đi nào, chơi nhá. Rồi, xong rồi ha. Xong rồi mình đi chơi nhá. Tính tiền đi chơi nhé. Nhé. Ha. Rồi, đi bạn. Finally, as dusk began to fall, Lily climbed into her dad's lap and snuggled into his shirt, seeking his familiar warmth. Dad stood up, holding his little girl in his arms. For Lily, her dad's embrace was a world of peace, where every adventure ended in boundless sweetness and love. Được ha. In a lush green backyard, under the gentle morning sun, Lily was enjoying a peaceful morning. Dressed in a cute outfit, she sat perched on a wooden swing, her tiny feet dangling and swaying to the rhythm as she chirped cheerful melodies. Nearby, her best friend, a black pig named Sam, was lazily basking in the sun. Hi. Seeing his friend, Lily gently slid off the swing and ran over to play, her clear laughter echoing throughout the garden. In a corner of the garden, Lily's dad was diligently tending to the vegetable patches. The back of his shirt was soaked with sweat, which rolled down his forehead. Engrossed in her game, Lily still remembered to glance over at her dad from time to time. Then, the mischievous little monkey climbed onto Sam's back, like a tiny knight preparing for her own adventure. Ly ơi! Ly ơi! But Lily's joy didn't last long. As she noticed her dad's face growing more and more tired, a sense of worry began to creep into her little heart. Này nắng quá trời. Her dad had to go inside to rest from exhaustion. Seeing
her dad lying in bed, Lily rushed in, her round eyes shining with concern. The little monkey climbed onto the bed and used her tiny hands to clumsily massage her dad, a small gesture that held all her love and most sincere care. Tiến qua kiếm chị Julian nha. Her anxiety growing, Lily ran to get the thermometer. The number 38.1 you could see on the screen made Lily's heart sink. Dad had a high fever. The little monkey immediately remembered the magical fever-reducing patch her dad always used. She hurried to the first aid box. Rummaged through everything, but to her despair, there wasn't a single one left. Panicked at not finding a fever patch, an idea flashed in Lily's mind. She needed money to buy one. Without hesitation, the little monkey rushed outside, found her dear pig friend, and nimbly climbed onto his back, urging her friend toward another part of the house. Go! There, Lily went to her toy safe, skillfully entered the code, and opened the door. But disappointment struck. It was completely empty. Saddened, Lily went to her small study table and sat dejectedly. The image of her exhausted, feverish dad filled her young mind. In that moment, a momentous decision was made. Lily looked at her toy tablet, her most beloved possession, then resolutely picked it up and ran off, determined to sell it for money to buy medicine for her dad. Without a second thought, Lily ran outside, clutching the tablet. She sat for a long time in a familiar spot, hoping someone would buy her toy, but people just passed by indifferently. Hi. Oh. Oh. With a burning determination, Lily took the tablet to a woman she knew. The Bạn muốn bán thứ này ư? little monkey's pleading eyes and decisive action touched the Bạn woman's chắc heart. của mình chứ? Thôi, được rồi, nó cũng được đấy. She gently took the toy and gave Lily just enough money. Đây này, tiền của bạn đây. Cảm ơn nhé. Clutching the precious coins in her hand, Lily wasted no time, immediately jumping onto her loyal pig's back and hurrying to the store to buy the fever patch. Linh mua cái gì? Linh mua gì hả?
The journey back seemed shorter, fueled by Lily's anticipation. The little monkey quickly rode the pig right up to her dad's bedside. Dad. Her Lily, dad, delirious from the fever, Oh. half opened his eyes to Ui, see giời his ơi. little child returning with the miracle in her hand. Trời ơi, sao biết là mua cái này Ly? Sao biết mua hay à? Đây bà thấy ha. He managed to sit up slightly, took the patch from Lily, tore open the package himself, and placed it on his own hot forehead. Thấy không? Ba hay gắn cái ly đấy. Thấy không? Ừ, nè. Đây này. Ờ. The coolness from the patch seemed to soothe the fever, but the warmth of Lily's Đấy, love thấy was the chưa? most precious medicine of all. Moved by his Hy vọng daughter's ha. heart, her dad opened his arms and Đi pulled nhé. Lily into a hug. Đấy, ốm á. Đấy. And just like that, the two of them fell asleep. A peaceful and unusually Này, warm tiếng gió sleep. ốm rồi đấy. Ha. Cảm ơn Ly nhá. Anh nghỉ tí ha. Nghỉ tí ha. Tí lấy sữa cho Ly uống ha. Được không? After a fitful sleep, filled with worry, little Lily stirred and woke up. Seeing her dad still deep in sleep, his breathing steady but his forehead still showing signs of fatigue, Dad. Ham. Lily moved as gently as she could, tiptoeing off the bed. Her bare feet pattered quietly on the cool floor as she made her way to the refrigerator in the living room. The familiar door opened, and a carton of cool milk appeared before her. Without hesitation, she decided this milk was for her dad, and only for her dad. He was sick, and he needed nourishment. Carefully, she brought the milk into the room. Nghỉ Ly. Her dad woke up. Đó. The first thing he saw was the milk carton Sữa hả? and Ủa, Lily's sữa hả? clear, expectant eyes. He smiled, his heart warming. "My good girl," Đây, bà làm he cho Ly uống whispered. ha. Ừ. Đây. Đây, để vào đây ha. Ừ. Nè, con uống đi. Ừ. Sao, không uống hả? Uống đi con, này. Cầm lấy, uống đi. Sao? Uống đi con. Ừ. Ba uống hả? À, cho ba uống hả? Ồ, phải không ơi? Thôi con uống đi, con uống đi. Seeing her dad was feeling better, Lily dared to point at the milk, signaling for him to drink it. Ba uống, cho ba uống hả? Cho ba uống sữa đây hả? Hả? Ồ. Cảm ơn Ly nhá. Thôi được rồi, ba lấy bánh cho con uống nhá, con ăn nhá. Được không? After some persuasion from his daughter, her dad gave in. To reward his filial daughter, he went to the living room to get her a snack. But then, a sense of unease suddenly crept over him when he couldn't find Lily's beloved tablet anywhere. Máy tính đi đâu ta? Ồ, đi. Returning to the room, he gently asked her about it. Máy tính đi đâu rồi? Sao? Máy tính At con đâu? first, Lily just lowered her head in silence, her sparkling eyes welling up with tears. Có phải không? With all his tenderness and patience, her dad managed to coax the whole story out of her.
Each of his child's Ba biết innocent rồi. words was like a needle piercing rồi. his heart. Đi mua đồ cho ba đấy It hả? turned out Ừ. his precious Rồi, little mua đồ cho one ba had hả? sacrificed Ừ, her phải không? favorite toy, figuring out Dạ, on her hả? own how to get money to buy a fever patch for him. He pulled Lily into a tight Ok hug, nhá, đợi ba xíu kissing her ha. little head as Được chưa? tears of Đợi ba xíu happiness nào, chứ để đâu streamed là down ha. his cheeks. Ừ. Without a moment's hesitation, he rushed to the place where Lily had sold the tablet. Dad. At that moment, nothing was more important than bringing back his little girl's beloved friend. Chị cho em lấy cái máy. Hôm qua Lily nó vào nó bán máy tính rồi không chị? Em lấy lại cái máy đó ha. The moment he placed the tablet back into Lily's hands, her whole world lit up. Lily hugged the familiar toy, her eyes sparkling with pure Chị joy. hả? Ngoan hả? Trời ơi, thương vậy hả? Trời ơi, giỏi quá ha. A radiant smile blossomed on both their faces, a smile of boundless love, silent sacrifice, and a simple yet sacred happiness. Giỏi lắm. Rồi ha. Cắt đi nhé, cắt ở đây ha, cắt ở đây ha. Lúc nào thích xem mà lấy xem nhé. Chưa? After hours of worry, the atmosphere in the small house finally turned cheerful again. To reward his devoted daughter, her dad decided to take Lily on a special trip, far from home. Đó. He carefully picked out a brand new outfit for her, Chào mọi người nhé. a white shirt with red trim and plaid pants that made her look like a playful little girl. Chào mọi người nhé. Hôm nay cuối tuần nên mình dẫn đi chơi nhé. Chứ sắp tới là mưa nhiều mọi người, không dẫn đi chơi được. Hôm nay tranh thủ trời không mưa nên dẫn đi chơi cho vui nhé. Nha. Cho nó đi uống sữa nha. Được không? Đi chơi ha. Rồi, cắt cái áo này là chờ bà tí ha. Most special of all, he had prepared a tiny, meticulously woven leaf hat that fit perfectly on Lily's little head. Dressed in her new clothes, Lily spun around happily, eagerly awaiting the adventure to come. The two of them walked hand in hand along a winding village road, the fresh country air bringing a sense of peace. Nay mình chơi ha. Đây kia mình chơi thử xem hả? Được không? They crossed a small wooden bridge, and below, a gentle river flowed with boats quietly moored. Cẩn thận ngã nha. Cẩn thận ngã đấy. Đi nào đi. Cẩn thận ngã đấy. Đây nè. Yeah. Đây. Đi nào. Thuyền chơi nhá. Thuyền chơi không? Vào đây chơi thuyền nè. Vào đây. Rồi, hay quá. Đây bà bế nè. Đây Linh ơi. Đây. Ướt ha. Her dad carefully helped Lily into a boat, and she was absolutely thrilled.
Lily's round eyes ceaselessly took in everything around her, from the water hyacinths drifting lazily to the water's surface glittering in the late afternoon sun. Leaving the boat dock, the dad and daughter continued their journey through endless stretches of rice paddies. So that his daughter could have the best view, her dad lifted Lily onto his shoulders. From up high, Lily could see farmers working diligently, and in the distance, flocks of white storks flying. The feeling of sitting on her dad's shoulders, looking out at the vast world, was a wonderful experience. On the way back, they stopped at a small supermarket to do some shopping. Đâu, cái nào đâu? Có bánh gì mua hả? Không có trái cây ha. Qua đây con. Bỏ gì đi. Này nha. Đây. Lily proved to be her dad's efficient little helper. Every time he picked out an item, Lily would quickly put it in the basket, and her serious expression made everyone who saw it chuckle. Nhỏ nha. Đây. Làm đi nha. Chua này, chua không? Hay không? Bỏ kia đi coi. Bỏ kia coi. Được rồi ha, được rồi ha, đúng không? Đúng nữa không? Finally, the two stopped at a small roadside stall with a peaceful and poetic countryside view. Uống cái gì? Đi uống gì? Sữa nha. Sữa nha. Ôi. Yummy. Để cắt ly ha, cắt ly nha. Cắt đôi ra. Cắt nhỏ để ăn nha. Đây. Her dad lovingly peeled apple and orange slices for Lily to eat and ordered some cool drinks. Chúng ta ăn cam nhé. Cam ha.
Ngon nhỉ? Đúng rồi. Đưa đây ha. Rồi, cam cắt ngon quá ha. Ừ, đi nè. Không chi anh, không cho anh cam này. Trả lại cái đĩa nhé. Không mà trả lại cái đĩa. Lấy hết đi, lấy đi. Đây, đây. Đập cái này nha. Được không? Chua quá hả? Chua quá hả? Nhạt quá. Nhạt đi anh. Đây, uống nước nào. Đây, để bán sữa lại. Đáp được rồi đấy, đúng rồi. Đáp được rồi đấy. Kéo lại, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. They sat together, enjoying their food and drinks, watching the sunset. Đây này. Đúng rồi. Đi hướng này hả? Thôi nhé, để bạn lấy cái đuôi ly ha. Đây ha. Đây ha. Đúng rồi. Giỏi. Đó. Đúng rồi. Đó. Rồi xúc nè, xúc nè. Ăn này ngon ha, đúng không? Đúng rồi. Đó. Tí tiên thạch đúng không? Ngoan đâu. Tí tiên thạch đúng không? Tay nha. Còn nào. Con đi tại đây ha. Tí tiên thạch đúng không? Tiên thạch đi nha. Đây. Đúng rồi. Đi ngoan đâu, ngoan đâu. Thôi à, thấy không? Thôi à.
xúc cho sạch nha chứ không đổ hết vào người ha. Đúng rồi. In that moment, all worries and fatigue seemed to melt away, leaving only the sacred dad-daughter bond and these moments of relaxing happiness together. Các em táo đi nha. Và các em táo cho Ly ăn nha. Được chưa? Ăn thêm táo đi ha. Rồi, ngon quá ha. Ngon quá ha. Cũng sang đi chơi ha. Nhé. Đi chơi xíu ha, trời mưa nha Ly ha. Chơi nhanh trời mưa đấy nhé. Ngon không? Ngon hả? One beautiful morning, in a small and cozy house, a clever little girl named Lily was engrossed in watching cartoons. Her dad wanted to make the apple-filled buns that Lily loves so much, but he discovered they were out of flour. A gentle voice called out from the kitchen, "Lily, could you come in here with me for a moment?" Lily reluctantly tore her eyes away from the screen and quickly ran into the kitchen. "Let's make those apple buns you like, but we're all out of flour. Can you help me by going to the supermarket to buy some?" Dad said to Lily. Hearing about her favorite buns, Lily squealed with delight and nodded eagerly, ready to take on the important mission. Her dad tenderly placed a small blue helmet on her head, carefully fastening the strap, and then put a cute little backpack on her. Ở nhà ba dọn cái bếp xong rồi về là ba làm cho Ly nhá. Đây, giỏi lắm. Ly cẩn thận nhá. Đúng rồi. Confident and independent, Lily walked out onto the porch by herself, where her familiar wooden cart was waiting, and began her little adventure with a look of determination. After a short distance, she saw a few small children playing happily. Drawn in by their cheerful laughter, Lily stopped her cart, intending to run over and play. But then she suddenly remembered the important task her dad had given her. She couldn't keep him waiting. Lily quickly said goodbye to her friends, gripped the handle of her wooden cart, and hurried towards the supermarket. She arrived at the supermarket, her bright eyes scanning around for the items her dad had mentioned. She stopped at the fruit counter, carefully selecting the reddest, juiciest apples. 2. Lily knew this was the secret ingredient for their wonderful buns. After carefully choosing the apples, Lily also picked up a small bag of flour, loaded everything onto her cart, and began her journey home. Thank you. La la la. On the way back, while pushing her little cart full of her successful haul, Lily suddenly saw an old woman sitting huddled by the side of the road. She stopped her cart, hesitated for a moment, and then, without further thought, took the biggest, reddest apple from her basket, trotted over, and placed it in the old woman's hand. Although no words were spoken, Lily felt a warm joy spread throughout her body. That small act made her feel happier than watching a good movie or eating a delicious treat. When she got home, Lily proudly showed her dad her successful shopping trip. Dad,
ha. Đi thẳng quá ha, cho bộ thôi nè. Rồi. Đâu, qua đường này được nè. Đó. Chào mọi người nhá. Bây giờ mình bắt đầu mình làm bánh đi nhá. Đi thì mình cột sẵn rồi nè. Rồi, táo này. Hôm nay mình làm bánh táo ha. Được không? Ha. The two of them went into the kitchen together. The small kitchen suddenly became lively. Ủa? Rồi, kia đâu ra súp nào. Súp nè. Dad poured the flour into a bowl and Súp slowly nè. added water while stirring. Súp. Giỏi quá. Đúng rồi. Đúng rồi. Vậy thôi ha. Đây rồi. Chọn lên tí ha. Dẻo quá hả? Thì dẻo kéo luôn. Đã quá ha. Mẹ miếng đẹp lắm liền nha. Thấy chưa? Nghe. Thấy không? Wow. When the dough started to come Đây nè. together, he said, "All right, time to use our hands. But first, we have to wash them very well." With that, he lifted Lily up to the sink. Rửa tay sạch sẽ mình làm bánh nhé. Quên mất ha. Carefully lathered her tiny hands with fragrant soap Đây, and rinsed them with clean water. Bánh bông. Rồi, con đứng đây nào. Qua đây. Tay cho ba nè. Ui giời. Quá ha. Đấy, mình vậy lát thấy mình ăn khỏi đau bụng ha. Đó. Ai chà thơm quá. Thơm quá rồi ha. After they both dried their hands, Dad began to knead the dough on the table until it was smooth and soft. Bắt đầu tiếp nha. Bây giờ mình bắt đầu lên trộn bột này. Đây. Em cần đi. Đúng rồi, tao muốn cầm lắm hả? Đây. Thử đi. Lấy đi. Đây này. Và lấy đi. Đây. Đúng rồi, đây này. Lily watched with curiosity and imitated him, taking a small piece of dough and molding it in her hands, thoroughly enjoying herself. Dính cái đáy bếp á.
Dính liền. Đúng rồi, giỏi. Thơm quá ha. Bây giờ mình chuyển qua mình làm cái này nha. Đây ha. While they waited for the dough to rest, they moved on to making the filling. Rồi, đây là làm gì? Rồi, cái này là 8 cái ly nha. Chú ba được không? Chú ba được không? Này. Đúng rồi. Giỏi lắm. Kim. Giỏi. Ngon quá hả? Cái này là cái táo mà bỏ vào trong nhân nha, nhân bánh nha. Dad peeled the apples and diced them into Đi. tiny, neat Táo cubes. ngon quá hả? Lily helped by putting the cut Táo apple đi mua đấy. pieces into Rồi, a cầm đây bowl. nha. Rồi. The most exciting part finally arrived. Dad pinched off small balls of dough, flattened them into wrappers. Đây ha. Placed a spoonful of apple filling in the center, and skillfully pinched the edges together, creating beautiful little buns. Lily didn't shape the buns herself. She sat beside him, watching his every move with a look of pure admiration. Dính cái đáy bếp á. Dính cái ly à? Ngon không? Đây. Each time her dad finished a bun, he would hand it to her. She would carefully take the masterpiece with both hands and gently place it in the steamer, arranging them neatly for the final step. Bỏ đây ha. Được không? Thử đi. Đúng rồi. Đây, cho xem này. Muốn xem đúng không? Rồi, con bỏ trên kia đi. Đúng rồi, giỏi quá. Đây nha, bỏ đây ha. Đẹp không? Bỏ kia đi coi. Giỏi. Bạn lấy cái này để đi ăn nhé.
Ngon hả? Để bà đi ăn bánh ha. When the buns were all lined up in the steamer, Dad placed it on the stove to steam. While they waited, they prepared some more fruit for dessert. Không rồi hả? Không rồi hả? Ờ. Rồi rồi, đây cho ba nè. Bây giờ chị đang ăn bánh nha. Soon, when the pristine white buns were cooked, a sweet, fragrant aroma filled the entire house. Chào tí nha. Chào tí nha. Chào xíu. Bánh nhân táo nè. Dad carefully took the buns out and placed them on a plate. Thêm một cái vào một cái nha. Wow. Rồi, đi thôi. Đi thôi. Đây, ngồi đây ha. He set the meal on the table. Lily sat in her chair, Đây, đây. eagerly looking at their creation. She picked up a fork, carefully speared a piece of a bun, and slowly brought it to her mouth. Ngon quá ha. Không ngờ lại ngon vậy ha. Như này bà. Bên trong có nhân đấy, nhân táo đấy. Lần đầu tiên đi ăn cái bánh này mọi người. Bánh nếp ấy. Bánh nếp nhân táo. The sweetness of the flour and the aroma of the filling blended together, creating a truly special flavor. Ngon nhỉ? Ngon quá. Anh nhìn nha. The simple meal was filled with laughter and happiness, the sweet result of their combined effort and love. Under the warm morning sun, Lily, with a small bamboo basket on her back, walked with her dad through a garden shaded by banana trees, starting a joyful day of work. Tới rồi. Đúng rồi. Wow, you won. Chưa? Thank you. When they reached the green vegetable garden, the clever Lily, already wearing her cute straw hat,
cái đậu non về ăn nhá. briskly followed her dad to harvest. They each had a task. Dad picked the long, green bunches of vegetables, while Lily carefully took them and placed them in the bamboo basket on her back. Này, dài chơi này đi. Oh, wow. Không. À. Dad. Oh. She was very eager, actively reaching out to help her dad, and soon the basket was full, the fruit of their hard work. Cho Ly nè. Cho Ly vào đây này. Huh? Oh. Này hơi nhiều Ly ha. Đi chưa Ly ơi? Đi chưa? Đi về thôi. Ahem. Xuống nè. Xuống đi, xuống đi. Yahoo! Đi nè con. After harvesting a basket of fresh long beans from the garden, Lily and her dad went inside. Ở đây con. Đúng rồi, ở đây ngồi nè. Đây. Giờ phụ ba mẹ này tí không? Okay. Nè, bà chị đi bẻ nha nè. Đó, không bỏ đây nha. Lily sat beside him, attentively helping him snap the long beans into shorter pieces to prepare for Thấy lunch. chưa? Đây, xong rồi ha. Ui ui giỏi quá, bỏ lên con. Đúng rồi, giỏi quá. Này, bẻ thử cái này này. Giỏi quá. Không ngồi đây nhá, ngồi đây chờ ba tí nhá. Ngồi xem TV chờ ba tí. While her dad was busy in the kitchen, Lily looked out into the yard and saw plastic bottles scattered about. She frowned at the messy sight. Without needing to be told, an idea popped into her head. Lily ran out to the porch and began her cleanup mission. Wow. Hey. She went around the yard, carefully picking up each bottle and placing it neatly in the cart. The clinking sound of plastic bottles accompanied Lily's every step. When the cart was full, she used all her strength to pull it to a weighing station outside.
chair, Bạn giúp she bỏ vào đây cho tôi carefully nhé. unloaded all the plastic bottles into a large basket. 1, 2, 3, 4. Ồ, cũng được nhiều đó. Để mình cân thử nha. Xem nè. The buyer Hey, what, placed the 20.000? basket on the scale and, after checking the weight, gave 20.000 Lily a nha. small amount of money. Để mình lấy tiền cho. Của bạn nè. Thank you. Bye bye. Lily was thrilled to hold the first money she had ever earned and happily pulled the empty cart back home. She arrived just as the delicious smell of food wafted from the kitchen. She ran inside, proudly showing her dad the money she had earned. Chào bà tí nha. Có cái ghế ngồi, chào bà tí đi. Có ghế ngồi đi con. Chào bà tí nha. Có gì cần đấy. Để đâu đây con? Cho ba hả? Cho ba hả? Con nhé. Her dad was surprised, then laughed affectionately, his eyes filled with pride. He patted his little daughter's head, praising her for her diligence and initiative. Lunch was ready on the small wooden table. Dad had prepared a hearty meal of steamed sweet potatoes and green beans for Lily. She sat at her table, happily enjoying the delicious food. Làm gì có tiền đấy hả? Giỏi quá ha. Đấy, bà thưởng cái ly đấy. Món mẻ thì ngon này. Ngon lắm. Đúng rồi đấy. Ngon quá cậu cái ly hả? Lunch that day seemed tastier than ever because it was seasoned not just with flavor, but with the sweet taste of hard work and the boundless love between a father and his daughter. One peaceful morning, Lily, the little monkey, was still sound asleep next to her beloved dad. Curled up in a warm pink blanket, Lily felt incredibly safe. But that peace was soon broken by the ringing of the telephone. Alo. Xin chào cậu Lâm, Dạ em nghe đây sếp. sắp tới có gì ổn bắt đầu, Dạ. cậu đi làm chứ? Đi làm luôn ạ? Her dad woke up, groggily answering a call, Vâng. and a tired look crossed his face. Dạ đúng rồi. Ok, tao hiểu rồi. Dạ. After the call, her dad began to prepare for work. Ba phải đi làm Ly ơi. Đi ở nhà ha. Nhá. Nhà ngon nha. Nhá. Đúng chưa? Thằng nào ôm nào. Thằng đi làm ha. Thấy chưa? Ha. Ồ. Dạ. Ha. Dạ ngoan nhá. Dạ ngoan nhá. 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 Dad. Đồ ha. Đó, nha.
Lily's little heart sank as she saw him open the pink suitcase, a sign of their impending separation. Dad. Her big, round eyes looked around, confusion and worry quickly replacing her sleepiness. Ngồi dậy rồi con. Có nghỉ đi chưa? Đi ở nhà ngoan ha. Để bà đi làm nhé. Đi chứ con. Con chuẩn bị đồ ha. Cách đi mấy hôm nhé. Được không? Sensing the sadness in his daughter's eyes, her dad stopped everything, gently patted and comforted Lily. I'll finish my work quickly and come back to my little girl, he promised. But his words couldn't soothe Lily's fears. Được không? Tới món quà đi ha. Hay bây giờ con ở đây đi. Ở đây rồi ba làm đồ ăn cho con nhé. Con ở đây. Ngồi đây chơi ha. Ba làm đồ ăn cho Ly nhé. Thấy chưa? As her dad's figure disappeared behind the door, the turmoil in Lily's heart turned into a fierce determination. Sitting alone on the bed, resting her small, pretty head on her hand, Lily pondered. A bold plan flashed in her mind. Without a moment's hesitation, she rushed toward the suitcase and, using all her might, pulled out every one of her dad's shirts and pants. Oh, hey! After the scene was cleared, she carefully shut the suitcase lid. Oh, yay! With that done, Lily quickly returned to bed, curled up in her blanket, and began her performance. Her eyes half closed with fatigue, she let out a few convincing dry coughs and long yawns. After putting a pot of pumpkin on the stove, her dad returned to the bedroom to get Lily ready for breakfast so he could leave for work on time. Oh, Ủa, sao nằm đây con? He froze when he saw that his daughter seemed unwell. She was lying listlessly, looking tired and coughing repeatedly. Đến tháng thôi, ba chuẩn bị đồ ăn rồi kìa. Ủa, sao đây? Ôi trời, mệt hả? Cho ba xem nào. Đâu có mệt gì đâu, thấy bình thường mà. Ba thấy bình thường mà. Ba thấy bình thường mà. Khỏe mà ta? Mệt lắm hả? Mệt lắm hả? Trời, cái điều bộ kìa, cái điều bộ nó mệt lắm hả? Mệt hả? Sao? All thoughts of work instantly vanished. His heart now filled only with overwhelming worry. Thương quá hả? Sao không khỏe mà? Sao em mệt nhanh thế? Làm gì mệt nhanh như vậy? Mệt thật đúng không? Thôi được rồi, để ba lấy đồ và lau cho con nhé. Để chờ ba tí nhé, ba xem thử nha. Chứ ba thấy là bình thường á. Thôi được rồi, làm đây chờ ba tí nhé. oh.
He rushed to the kitchen, grabbed a cloth, and poured hot water from the electric kettle to make a warm compress. Ủa? Sao đóng cửa rồi? Trời ơi, đây. Bà có làm nước nóng, khăn nóng cho con này. Returning to her side, he gently wiped his little princess's face. Này, giỏi lắm. Rồi khỏe ha. Đấy. Ta đi làm rồi về mà lo gì nhỉ? Thế nào? Được. Ha, con nghỉ ngơi xíu nha. Thế mẹ thì nghỉ ngơi xíu ha. Được chưa? Đấy, chưa. Seeing that Lily still appeared weak, he no longer hesitated. He picked up his phone, called his boss, and asked to work from home because right now, nothing was more important than being there to take care of Lily. Alo. Sếp ơi. Em có việc bận một xíu ấy, sếp cho em nghỉ nhé. Dạ. Mai làm bù ha. Dạ. Ok sếp. After the call, as he was about to put the suitcase away, he was stunned to find it completely empty. Ly. Bộ đồ của ba đâu? Dad. He looked at Lily, and in her innocent eyes, he understood everything. A warm smile spread across his lips, a mix of helplessness and immense love. He wasn't angry at all, only filled with affection for his little daughter, who had come up with such a clever little scheme just to keep him from leaving. Thương quá ha. Trời, cái miệng, chả cái miệng kìa. Ôi, thương quá. Cái miệng cái gì đấy? Ôi trời. Sao? Ở nhà với Ly hả? Thôi được rồi, vào ở nhà với con nhé. Ở nhà với con nhé. Nhưng mà đồ ba đâu? Đồ ba đâu rồi? Đồ ba đâu nào? Đâu rồi nhỉ? Đồ mình đâu rồi? Ủa? Trời. Nè, em có lấy đồ nè. Trời ơi. Nè, ai để đây vậy? Together, Dad and daughter put the clothes back in the closet, each action filled with an unspoken understanding. Linh Hoa ha. Thôi được rồi, để ba xin sếp rồi ba rời việc lại nhé. Ở nhà với con nhé. Được chưa? Rồi. Xin lỗi nhé. Linh ngoan ha. Để con cất đồ đi nhé. Thôi được rồi, để ba nói chuyện nhé. Finally, her dad scooped Lily up in his arms, carried her to the living room, and treated her to a delicious bowl of pumpkin. Cái miệng cái gì vậy? Ở nhà thiệt mà. Ở nhà ba ở nhà thiệt mà. Ở nhà với Ly thiệt mà. Không nói dối đâu. Thiệt. Nhà với con thiệt nhé. Đây. Rồi để ba xúc cho. Đây. Để ba xúc cho. Con để tay đi. Đó. Để xúc ha. Đây, xúc đi. Đúng rồi. Giỏi lắm. Ngon quá. Đây, đừng tay bật nhé. Đừng tay bật nhé. Cái này xúc đi. Tay để đây ha. Đúng rồi. Đây, cái này xúc ha. Đúng rồi. Đó. Đúng rồi. Giỏi. Dad. Ủa? Không, đang đi đâu Ly? Đây, qua đây đi. Ba ở nhà với Ly mà. Không có đi đâu ha. Yên tâm, không có đi. Thế. Thôi bà ở nhà với con nhé. Ở nhà ăn đi. Thế bà ngồi đây. Bà ngồi đây con nhé. Ngồi đây luôn. Ngon quá. Giỏi quá. Rồi ba ngồi đây với Ly ha.
Nhưng mà lần sau không được như thế nhá, được chưa? Không được quăng đổ vào nhá, được chưa con? Con này là sai nhá. Ha. Đang hết đi, đang hết rồi là dọn. Ăn nào. Này ngon quá. Ngon quá ha. Nó rồi. Đó, nó giỏi chứ. Nó vào đấy này, vào đấy. Rồi, rơi hết một quần rồi. Rồi được rồi, bà Thư nhá. Nhá. Đi ngoan nhá. Nhưng lần sau đừng làm thế nữa nha Ly nhá. Được chưa? Thế nhá. Đi làm mới có tiền mua đồ chứ. Nhìn.